Thì pha nước cho lon ra, mình tô được nhiều cho tiết kiệm nha anh em. Khác liền luôn á. Sẽ pha hai màu này lại nha anh em. Mình sẽ custom nó lại để cho nó thành một cái màu đen chứ màu giờ tôi nặn màu ra trước nha anh em. Tiếp tục nha anh em. Từ máu xuống tôi chế liền thôi. Giờ tôi sẽ pha màu tôi dứt tiếp nha anh em.
Đây là sẽ gọi là hiệu ứng faded đó anh em, là hiệu ứng faded. Freestyle. Áo bạc màu đừng quanh vội nha anh em. Này chắc mất khá thời gian đó anh em, không phải làm được xong liền lâu. Đây là sẽ gọi là hiệu ứng faded đó anh em, là hiệu ứng faded. Freestyle. Những sự tên vẫn còn đang nhẹ nhõm. Trên sân kích lực sang trang phục.
tôi sẽ cố nhuộm hết cái áo thành màu đen luôn nha. Đây là màu nó ăn lên trên áo này anh em, chứ không phải là nó bị ướt đâu nha, theo tôi thấy. Khác liền luôn á. Này chắc mất khá thời gian đó nè, không phải làm được xong liền, lâu. Tôi sẽ cho anh em coi. Khác liền.
Bây giờ tôi sẽ pha nước vô rồi. Tôi sẽ nhuộm áo đó anh em hiểu không? Tiếp tục nha anh em. Còn tiếp tục mình tô áo tiếp nha. Công việc này không nhàm chán đâu nha các bạn, hơi bị thú vị á. Giờ tôi lười đó nè. Tiếp tục nha anh em. Còn tiếp tục mình tô áo tiếp nha. Công việc này không nhàm chán đâu nha các bạn, hơi bị thú vị á. Giờ tôi lười đó nè. Những sự em vẫn còn đang nhẹ nhõm. Trên sắp cái lực sáng chang vỡ. Giờ tôi sẽ tô xuống vòng ống tay áo này nè. Mình phải vẽ hết màu, trả khỏi phí này nè, đã tiết kiệm đến từng giọt cuối cùng.
tục tô nha anh em. Giờ tôi sẽ tô xuống còn ống tay áo này. Mình phải vẽ hết màu cho khỏi phí nha nè, đã tiết kiệm đến từng giọt cuối cùng. Đây là khay pha màu của tôi. Giờ tôi sẽ pha màu này. Nóng quá, nóng quá. Tôi sẽ pha một chút màu đen với một chút màu xanh navy nha.
sáng này á, là tôi chỉ xài màu đen, chứ tôi không có pha màu nâu đâu nè. Mà giờ tôi sợ hết màu đen á, cho nên là tôi phải pha màu nâu vô cho nó đỡ màu đen lại nha. Tiết kiệm màu đen nha anh em. Đây là khay pha màu của tôi. Giờ tôi sẽ pha màu này. Nóng quá, nóng quá. Tôi sẽ pha một chút màu đen với một chút màu xanh navy nha. Tiếp tục nha anh em. Còn tiếp tục mình tô áo tiếp nha. Công việc này không nhàm chán đâu nha các bạn, hơi bị thú vị á. Giờ tôi lười đó.